Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Chào Việt Nam phát sóng hàng ngày trên kênh VTV4 Đài Truyền hình Việt Nam. Trong chuyên đề chân dung ngày hôm nay của chúng tôi xin được gửi đến hai phóng sự về hai doanh nhân trẻ. Những con người bằng tài năng và trí tuệ của mình đang nỗ lực để làm giàu chính đáng cho bản thân và đóng góp vào sự phồn vinh của đất nước. Trong phóng sự đầu tiên, xin mời quý vị cùng lắng nghe câu chuyện của kiến trúc sư Nguyễn Giang, người tỏa sáng tinh hoa làng gỗ Tràng Sơn. Tiếp theo và kết thúc chương trình là phóng sự về chân dung anh Phạm Gia Vinh, người được mệnh danh là chàng phi công mặt đất. Nhằm thừa kế tinh hoa nghề mộc truyền thống mà có một chàng kiến trúc sư trẻ tuổi quyết tâm gìn giữ và phát triển tinh hoa nghề mộc truyền thống quê mình và dần tiến tới xây dựng một thương hiệu nghề mộc làng Tràng Sơn. Anh đã đứng ra tổ chức sản xuất, thi công các công trình kiến trúc cổ truyền, truyền thống như nhà ở dân gian, nhà kẻ truyền, nhà gỗ truyền thống, đình, chùa, v.v. dần chuyên nghiệp và gìn giữ và phát triển nghề truyền thống. Người mà chúng tôi nhắc đến đó là kiến trúc sư Nguyễn Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Giang. Âm thanh của tiếng bào, tiếng đục, tiếng cưa như có một sức hấp dẫn kỳ lạ đối với Nguyễn Văn Giang. Ngày nào cũng nghe, cùng làm việc bên cạnh âm thanh ấy, nhưng sao nghe mãi mà anh không biết chán. Càng nghe, anh càng thấy yêu và gắn bó với cái nghề mộc truyền thống của Tràng Sơn. Để rồi âm thanh ấy đã thôi thúc chàng trai Nguyễn Văn Giang tìm được hướng đi riêng cho sự phát triển của làng nghề. Từ hồi sinh viên thì mình làm cho rất nhiều bạn bè, rồi sau đó thì dần dần là mình được mọi người biết đến là mình làm đồ gỗ là nhiều đó. Thì sau khi có nhiều rồi thì cũng vì một cái phần vì yêu cầu của công việc nên là mình quyết định là mở công ty để mình sẽ làm việc một cách là chuyên nghiệp hơn. Thì trước là mình chưa có công ty thì mình làm việc là nó là theo kiểu là rất là tự phát. Đó, thì mình giải quyết việc có khi thì nó sẽ kém hiệu quả hơn là khi mình thành lập được công ty này rồi thì mình cũng muốn một phần là gìn giữ được cái nghề và phát triển cái thương hiệu cho vùng làng nghề của mình. Sinh ra trong một gia đình có truyền thống làm nghề mộc tại Tràng Sơn, Thạch Thất, Hà Nội. Ngay từ khi còn nhỏ, Nguyễn Văn Giang đã được học nghề của cha ông. Lớn lên, tốt nghiệp khoa kiến trúc Đại học Xây dựng với một niềm ấp ủ là sẽ trở thành kiến trúc sư để có thêm kiến thức, gìn giữ và phát triển tinh hoa nghề mộc truyền thống quê mình và dần tiến tới là xây dựng một thương hiệu nghề mộc làng Tràng Sơn. Năm 2004, sau khi tốt nghiệp, trong xu thế nghề mộc truyền thống Tràng Sơn dần mai một, kiến trúc sư Nguyễn Văn Giang với ấp ủ gìn giữ và mơ ước phát triển nghề mộc truyền thống. Anh đã về quê, lựa chọn và tập hợp một số nghệ nhân và thợ có tay nghề cao trong làng, lập xưởng gỗ Giang, Hà Tây, giờ là công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Giang. Kế thừa tinh hoa nghề truyền thống, tổ chức sản xuất, thi công các công trình kiến trúc cổ truyền, truyền thống như nhà ở dân gian, nhà kẻ truyền, nhà gỗ truyền thống, đình, chùa. Nhận thấy phương thức sản xuất của mình còn nhỏ lẻ, rất thủ công, anh đã tìm cách khắc phục bằng cách tận dụng xưởng gỗ tại quê nhà, sau đó chuyên nghiệp hóa từng khâu, thuê thợ làm theo công đoạn, khiến năng suất và chất lượng tăng cao. Cách làm này của anh tuy không mới nhưng rất thích hợp đối với Tràng Sơn. Đối với xã Tràng Sơn chúng tôi là một cái xã là có nghề mộc truyền thống từ rất lâu đời rồi. Nên đặc biệt là để gìn giữ và phát huy cái nghề mộc cổ của cha ông để lại thì cái này thì cũng rất là ít. Và trong những thời điểm hiện nay thì anh Nguyễn Giang là một thanh niên rất là trẻ để đứng ra thành lập doanh nghiệp từ năm 2008. Thì cái cơ sở của anh Giang là nhằm khôi phục lại nghề truyền thống của cha ông, đó là cái nghề làm nhà cổ và làm nội thất theo cái thị trường hiện nay, nhưng đặc biệt là làm nhà cổ. Thì anh em chúng tôi là lãnh đạo địa phương đánh giá rất cao về cái vai trò và cái hoạt động của công ty cho anh Giang. Anh Nguyễn Giang đã khôi phục lại cái đội ngũ già có, mà đặc biệt là lớp trẻ hiện nay để nhằm giữ gìn cái nghề truyền thống của cha ông. Đặc biệt là cái giữa hai thế hệ, cái lớp già và truyền nghề cho lớp trẻ nhằm khôi phục lại những cái nghề truyền thống của cha ông. Công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Giang ngày càng có nhiều khách hàng và bạn hàng tin cậy. Những đơn đặt hàng của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam, Ngân hàng Chính sách Xã hội chính là minh chứng cho cách làm và hướng đi đúng đắn này.
Một trong những điều mà kiến trúc sư Nguyễn Văn Giang trăn trở nhất đó chính là việc gìn giữ và phát huy được tinh hoa của mộc Tràng Sơn. Đặc biệt là việc xây dựng nhà gỗ Việt Nam theo kiến trúc cổ nhưng lại đáp ứng được nhu cầu của cuộc sống hiện đại. Nhưng để làm được điều này thật không đơn giản đối với một chàng trai trẻ. Ở thời điểm trước thì là mình cũng còn ít tuổi nên là mình rất ít kinh nghiệm để mà mình làm việc. Vì thường là khách hàng thì họ có cái nhu cầu làm nhà gỗ đó thì họ có các cái yêu cầu khá cao, mà ở mình ở thời điểm bắt đầu làm thì mình ít kinh nghiệm về cái đó. Còn đến ở thời điểm này thì khi mình làm quen thì chắc là cái điều kiện khó khăn nhất với mình bây giờ là về cái điều kiện mặt bằng nhà xưởng ở trong làng nghề thì nó tương đối là chật chội. Và làm sản xuất nhà gỗ thì thường là đòi hỏi không gian là tương đối là lớn. Có thể nói, nhà gỗ Việt Nam là một trong những công trình kiến trúc khó nhất và cũng đòi hỏi người thợ phải có trình độ giỏi và không phải ai cũng có thể làm được. Bởi cái khó của làm nhà gỗ không chỉ ở cách chạm, khắc mà còn phải biết cách đo và tính tỷ lệ sao cho hài hòa, chính xác. Hiện tại ở Tràng Sơn, số lượng người làm được nhà gỗ chỉ đếm trên đầu ngón tay, chủ yếu là những người đã lớn tuổi. Do đó, Gỗ Giang mới tập trung vào mảng này để cố gắng giữ gìn nét nghề truyền thống. Để tạo nên các sản phẩm nhà gỗ thuần Việt, anh Giang không chỉ tích cực học hỏi cách làm nhà gỗ mà còn mời các nghệ nhân có uy tín tham gia. Những sản phẩm nhà gỗ của Gỗ Giang làm từ gỗ lim, gỗ xoan, gỗ hương đã ra đời và được đánh giá rất cao. Sau khi cái ngôi nhà hoàn thành đó, thì phải nói là không những là gia đình thôi, bà con dòng họ, rồi nhân dân ở cái vùng đó, mà rất nhiều những cái người ở các cái tỉnh khác và kể cả trong Nam Bộ là đi ra tham quan, rồi quay phim chụp ảnh, người ta đánh giá rất cao về cái thiết kế của cái ngôi nhà. Trong gia đình tôi khi mà ở và sinh hoạt trong cái nhà đó thì rất là thoải mái, thì tiện lợi, thoáng mát và cảm thấy nó gần gũi với thiên nhiên. Đấy là những cái đặc điểm mà tôi rất thích ở cái ngôi nhà đó. Những ngôi nhà gỗ do anh thiết kế không chỉ giữ lại được nét truyền thống mang kiến trúc đặc trưng của vùng đồng bằng Bắc Bộ, mà còn là sự sáng tạo khi áp dụng và kết hợp theo phong cách hiện đại. Qua mỗi công trình, người ta vẫn nhận ra nét đặc trưng của làng nghề Tràng Sơn, nhưng ẩn đâu đó là một phong cách rất riêng và một niềm đam mê dành cho các công trình kiến trúc. Với cái nhu cầu làm nhà gỗ và sử dụng nhà gỗ của các khách hàng bây giờ đó thì mình thấy là họ có một cái lối sống nó cũng có một chút là khác, nó thậm chí là cũng rất khác so với cái lối sống ngày xưa. Ngày xưa thì có thể là sân rộng, có không gian tuốt lúa, có không gian phơi, rồi có khi trước trồng cau sau trồng chuối hoặc là có ao hay đó chẳng hạn. Nhưng thời giờ thì sinh hoạt nó cũng khác. Cuộc sống nó cũng hiện đại thì cũng có một số cái thói quen nó cũng thay đổi. Ví dụ có nhà thì có thể họ sử dụng các cái thiết bị sử dụng ở trong nhà nó hiện đại, ví dụ như là bếp thì họ cũng không dùng ở ngoài tách rời bên nhà nữa đó. Thì gần như trước một số cái yêu cầu mà phải đáp ứng được cái cuộc sống hiện đại bây giờ thì mình cũng có đưa ra một số cái thay đổi phân chia không gian nó khác với kiểu chia không gian truyền thống của ông bà các cụ ngày xưa đó. Thì trong nhà bây giờ họ có thể là kết hợp trong đó, nó có thể không gian sử dụng là có vệ sinh này, có bếp này, khép kín luôn ở trong nhà đó. Thì gần như là mình đưa được các cái không gian đó vào ở trong nhà, có thể khép kín ở trong nhà để họ sử dụng cho nó thuận tiện hơn và đáp ứng được cái nhu cầu cuộc sống hiện đại bây giờ. Làm tư vấn thiết kế cũng như trực tiếp làm nhiều công trình lớn, nhỏ khác nhau và mỗi công trình lại để lại trong anh nhiều ấn tượng thật khó quên. Một trong những công trình để lại ấn tượng đó là nhà của ông Lê Văn Quang. Anh chỉ cho chúng tôi xem và giải thích cho chúng tôi hiểu về kiến trúc của ngôi nhà. Nghe anh nói chuyện, nhìn cái cách mà anh kể về những kiến trúc cổ, những công trình nhà cổ mà anh đã thiết kế và xây dựng, người ta mới thấy hết tâm huyết của một chàng trai trẻ đối với sự phát triển của làng nghề. Qua mỗi công trình kiến trúc, người ta không chỉ thấy được nét truyền thống của nhà gỗ Việt Nam mà còn như thấy một phong cách rất riêng của anh. Hay nói cách khác, trong mỗi công trình ẩn hiện đâu đó có tâm hồn, tính cách của anh trong.
Có lẽ đây chính là điều đã làm nên thương hiệu gỗ Giang ngày nay. Tôi có một cái cảm nhận là thế này. Từ cái ngôi nhà của mình đã được ở rồi, là ở mấy năm nay rồi, thì bây giờ là làm một cái ngôi nhà to hơn. Và qua cái bản thiết kế như thế thì tôi thấy là tôi tin tưởng là cái ngôi nhà ấy sẽ là một ngôi nhà đẹp. Từ hồi còn bé thì đã quen với cái nghề mộc rồi. Trong các cụ làm nhà gỗ hoặc là làm mộc thì mình rất là thích, mà trong giờ thấy những cái nghề mà còn một chút của gọi là dấu ấn của truyền thống ngày xưa đó thì gần như nó ít dần đi. Nếu nó mất đi rồi mà gần như là qua một vài thế hệ nữa mà không giữ thì chắc là bạn muốn làm lại chắc rất là khó. Mơ về nghề hiện tại của mình thì chắc mình rất muốn là phát triển được cái làm nhà gỗ ở quê mình. Chúc cho thợ mộc làng ta dựng bộ cửa nhà thật là xinh thay, lắp kèo rồi lắp đòn tay, thương bên đóng đố, khéo tay tài nghề. Lời chúc chân tình mà sâu sắc ấy cũng chính là những mong muốn của người dân làng Tràng. Mong sao cho nét nghề, nét văn hóa lâu đời của Tràng Sơn được giữ mãi. Và Nguyễn Văn Giang đã không chỉ góp phần lưu truyền, gìn giữ mà còn đưa tinh hoa của mộc Tràng Sơn tỏa sáng.